안녕하십니까. 베트남인을 위한 종합한국어 6을 함께 공부하고 있는 강유리입니다. 안녕하십니까. 흐응센입니다. 다시 만나서 반갑습니다. 네, 오늘은 삶과 한국어와 사회라는 주제로 함께 공부해 보겠습니다. 흐엉센 선생님, 베트남의 언어와 문자는 뭐라고 하나요? 한국의 언어는 한국어, 그리고 한국의 문자는 한글이라고 하는데요. 예, 선생님. 베트남어는 tiếng Việt 이고 베트남 문자는 chữ Việt 이라고 합니다. 아, 네, 그렇군요. 굉장히 독특한 모양의 베트남 문자를 저도 자주 봤어요. 예, 맞아요. 그 알파벳에다가 좀 독특한 기호로 그 성조를 표시하는 것이죠. 그렇군요. 자, 여러분, 오늘은요, 한국의 문자, 한글에 대한 것도 자세하게 알아보고요. 또 우리가 배우고 있는 한국어에 대한 여러 가지 지식들도 한번 쌓아보도록 하겠습니다. 예, 이제 시작해 볼까요? 네, 주제 관련 어휘들을 공부해 보겠습니다. 처음에 먼저 어휘 관련 어휘인데요. 여러분, 한 나라에는 그 지방에 따라서 말이 조금씩 다르기도 하죠. 한국도 작은 나라이긴 하지만은 지방에 따라서 조금씩 어휘나 억양이나 표현들이 달라지고 있어요. 이런 것들을 사투리라고 합니다. 지방의 언어라는 말이에요. 자, 사투리들이 여러 개 있는데요. 그 중에서 하나를 선택해서 그 전 국민이 함께 사용할 수 있는 공용어로 삼는 것이 하나 있어요. 한국에서는 서울의 말을 공용어로 삼고 있고 그것을 표준어라고 합니다. 표준어는 한국의 교양 있는 사람들이 두루 쓰는 언어라고 정하고 사용하고 있어요. 선생님은 깨끗한 한국어 표준어를 사용하고 있습니다. 베트남에서는 어느 지역의 말이 표준어인가요? 또 베트남에서는 사투리가 많이 있습니까? 자, 그러면은 다음으로 계속해서 고유어, 외래어, 한자어도 알아보겠습니다. 이 세 가지 언어는 한국어의 어휘 체계를 구성하고 있는 언어들이에요. 어휘들이에요. 무슨 말이냐면은 한국어는 이 세 가지 어휘들이 있는데요. 고유어는 먼저 순수하게 원래부터 그 땅에 있었던 말이에요. 예를 들면 아버지, 어머니, 하늘, 땅 이런 말들은 옛날부터 한국에 있었던 말이에요. 고유어라고 하고요. 그 다음에 여기 밑에 한자어부터 볼게요. 한자어는 여러분 중국에서 쓰는 한자를 이야기하는 거죠. 한국은 고대로부터 중국의 영향을 많이 받아서 어휘의 절반 이상이 모두 한자어예요. 지금 우리가 배우고 있는 이런 것들도 모두 한자어 어휘입니다. 자, 그 다음에 외래어가 있는데요. 이것은 외국에서 온 말인데 외국에서 와서 우리나라 말처럼 쓰이는 거예요. 예를 들면은 바나나라든지요. 이 바나나라든지 또 라디오라든지 이런 말들은 한국에서 다른 말이 없어요. 바나나를 부르는 고유한 한국말이나 한자어가 없습니다. 그대로 영어의 바나나를 쓰고 있어요. 이렇게 한국말, 한국 단어화 된 것을 외래어라고 합니다. 외래어와 잠시만요. 그래서 외래어와 또 이 외국어 두 개 차이가 있는데요. 차이를 아시겠어요? 외국어는 그 단어가 있어도 한국어에 대체할 수 있는 단어가 있는 거예요. 예를 들면은 뭐 애플 이런 영어가 있지만은 한국어에는 사과라는 단어가 있죠. 이것은 그냥 영어 외국어인 거고요. 아까 얘기한 바나나는 한국엔 단어가 없어요. 그것은 한국어화된 외래어라고 합니다. 자, 다음 발음 관련 어휘들 보겠습니다. 자, 발음에서요, 여러분, 평음, 격음, 경음이라는 단어들을 볼게요. 우리가 실제로 발음하는데도 이것들의 차이를 구분하는 게 한국어에서는 굉장히 중요한데요. 먼저 평음이라는 것은 그냥 보통 소리예요. 예사 소리라고도 합니다. 예를 들면 우리가 얘기하는 이거, 기역, 비읍, 지읒이라든지 또는 뒤에 있는
뒤로 갔네요. 죄송해요. 다시 앞으로 가서 또는 디귿이라든지 이런 것들은 그냥 가, 바, 자, 다 해서 그냥 보통 힘을 주거나 하지 않아도 자연스럽게 나오는 소리인데 격음이라는 것은 숨을 굉장히 세게 내셔야 되는 거예요. 여기에서 한 글자씩만 더해주면 되죠. 여기에서 이렇게 되는 거. 그 다음에 이거 또는 티귿 이런 것들은 카, 파, 차, 다 해서 숨을 세게 내셔야 되는 거예요. 얘는 그래서 거센 소리라는 말로도 부르고 있어요. 고유어로요. 이거는 한자어고요. 자, 경음이라는 것은요. 굉장히 그 목을 긴장시키면서 내는 소리예요. 한국어에서는 된 소리라는 말도 하는데 여러분 어떤 말인지 되죠? 까라든지요. 빠라든지요. 짜라든지요. 따라든지 이런 소리는 경음이라고 해요. 여기서 경음화 현상이라고 해서 한국어의 음운 현상 여러 개 중에 하나인데 이런 거는 어떤 조건 아래에서 이렇게 경음이 나오는 것을 얘기해요. 책방이라고 쓰지만 우리가 말할 때는 어떻게 해야 되나요? 책방이라고 소리를 내야 되죠. 발음해야 되죠. 이런 것들을 경음화 현상이라고 하는데 이런 조건들이 몇 가지가 있어요. 그 조건 아래서는 이렇게 경음화로 이야기를 하지만은 사실은 그런 조건이 아닌데 예를 들어서 여러분 이런 말 하시나요? 세련되다라는 말이에요. 근데 한국 사람들은 이 단어를 세련되다라고 앞에 말을 경음화로 발음하는 경우가 많아요. 그래서 요즘 젊은 사람들이 특히 그런 경향이 많이 있습니다. 경음화 현상도 함께 알아두세요. 자, 계속해서 다음 단어들은요. 문법 관련 어휘들입니다. 자, 이거 문장을 보면서 설명해 드릴게요. 예를 들면 여러분 철수가 책을 읽는다라는 문장이 있어요. 여기에서 주어, 목적어, 서술어 이 문장에 주체가 된 행동을 하는 사람은 얘 철수죠? 얘가 뭐가 돼요? 주어가 되는 거죠. 그리고 목적어 보통 이 서술어에 무엇을 대상이 되는 거죠. 그래서 책을 그럼 얘가 목적어가 되는 거죠. 목이라고 쓸게요. 그 다음에 읽는다. 이 사람이 어떤 행동을 하거나 또는 이건 책을 읽는 행동이지만은 또는 이 사람의 상태 멋지다라거나 아니면 이 사람이 학생이다라거나 이 뒤에 있는 말 이런 것들은 이 주어의 상태를 얘기해 주는 거 동작이나 상태를 얘기해 주는 거 이것을 우리가 서술어라고 이야기합니다. 자, 한국어에서는 이렇게 먼저 주어가 앞에 오고요. 그 다음에 목적어가 오고요. 마지막에 서술어가 와요. 영어하고는 순서가 다르죠. 이렇게 그 나라의 말의 순서를 뭐라고 해요? 어순이라고 하죠. 언어의 순서를 이야기합니다. 자, 다음에 어미와 조사를 얘기할게요. 이것도 이 문장에서 알 수 있는데요. 어미는 뭘까요? 예를 들면 여기에 아까 우리가 읽는다 있었죠? 읽는다는요, 뒤에가 바뀌어요. 여기에서 이 부분만 남겨두고 뒤에 읽어요, 읽고 뒷부분이 바뀌죠? 이렇게 바뀌는 부분을 우리가 어미라고 합니다. 여기는 어때요? 멋지다도 뒤에가 멋은 그대로 있고요. 멋져요, 멋지고, 멋집니다, 멋지세요. 뒤가 바뀌죠? 바뀌는 부분이 모두 어미라고 해요. 어미가 바뀐다고 이야기를 합니다. 학생이다도 이렇게 바뀌죠? 학생이에요, 학생이고. 자, 그리고 마지막에 조사를 보시면은 여러분 많이 들어보셨죠? 한국어 공부하시면서. 조사 굉장히 어렵죠? 알맞은 조사를 쓰기가. 익숙해지지 않으면 굉장히 힘든데요. 자, 철수가 책을 읽는다. 어떤 거 조사해요? 그죠? 철수가. 여기서 어떤 역할을 하는지 뭐 우리가 주격 조사라는 말도 하는데요. 그래서 얘가 주어라는 것을 갖다가 알려주고 있잖아요. 이거 조사고요. 책이 목적으로 하는 걸 알려주고 있는 이렇게 도와주는 것들을 우리가 조사라고 얘기하죠. 자, 그러면 오늘의 어휘는 여기까지입니다. 여러분 계속해서 허영생 선생님과 연습해 보시기 바랍니다. 3과의 어휘를 강 선생님의 설명은 잘 들으셨나요? 자, 이제 저와 좀 비슷한 말들은 구별해 보도록 하겠습니다. Và bây giờ chúng ta sẽ thử phân biệt một số cái khái niệm từ ngữ
dùng trong ngôn ngữ mà nó có thể làm cho chúng ta cảm thấy bối rối khi dùng. Trước nhất là uno là gì các bạn ha? Uno là một cái khái niệm, chúng ta có o là ngôn ngữ rồi phải không các bạn? Ono, và ở đây thì có một 어떤 집단 안에서, có một cái tập thể, có một cái nhóm nào đó dùng với một cái nghĩa mà muốn không cho người khác có thể nghe được. Khái niệm thứ hai chúng ta sẽ thấy là 비어. 비어 là gì các bạn? 점잖지 못하고 천한 말, nghĩa không có được hay các bạn ha, nghĩa không có được cao đẹp. Và cuối cùng là 속어. Như vậy thì 속어 với lại 비어 thì nó có giống nhau không các bạn? Các bạn sẽ tìm thấy trong đây là 조속한 말, 천한 말. Như vậy thì chúng ta sẽ thấy rằng 비어 và 속어 là những 비슷한 말 với nhau các bạn ha, trong khi uno là nó mang một cái nghĩa khác. Và bây giờ thì các bạn đừng cố dịch cái nghĩa này ra tiếng Việt và cố học mỗi cái nghĩa đó không, mà chúng ta tìm cách chúng ta có thể giải thích được. Có nghĩa là các bạn sẽ có thể giải thích được những cái nội dung này bằng tiếng Hàn, được không các bạn? Và chúng ta có thể vận dụng vào các cái câu để chúng ta có thể dùng cái cách đặt câu của những từ này. Ví dụ như chúng ta có một cái câu ví dụ ở đây, các bạn thử đọc xem. 풍부히 있는 언어 생활을 하기 위해서는, để có một cái cuộc sống, có một cái sinh hoạt ngôn ngữ được 풍부히 있다 là gì các bạn? Được cao đẹp, được tốt đẹp. 비어나 속어를 사용하지 않아야 한다. Được không các bạn? Thì chúng ta không nên dùng những cái từ ngữ mà nó có cái nghĩa không được hay, hay là những cái tiếng lóng, đúng không các bạn? Và nội dung của phần từ ngữ đến đây, các bạn sẽ tiếp tục vận dụng các từ này trong phần với cô Khang tiếp theo các bạn nhé. 네, 오늘의 첫 번째 문법, 니은, 는 다고입니다. 우리가 그 종합한국어 5급에서 이 문법이 잠깐 나왔었어요. 근데 그때 나왔던 것은 속담이나 어떤 말들을 인용할 때, 예를 들면 호랑이도 제 말하면 온다고 저기 철수가 오네. 그때 배웠던 문법이기도 한데요. 그것하고는 오늘 배우는 것은 조금 다릅니다. 먼저 교재 56쪽의 세 번째 예문부터 함께 볼게요. 자, 한국어 실력이 조금 늘었다고 단어와 문법 공부를 게을리했어요. 안 됩니다. 이런 말이 나오네요. 자, 이거 선생님이 얘기해요, 학생한테. 한국어 실력이 조금 늘었다고 단어와 문법 공부를 게을리하면 안 됩니다. 얘기했어요. 자, 이 학생은요, 뭘 했냐면은, 단어 문법 공부를 옛날만큼 하지 않고 게을리했대요. 왜요? 앞에 이유가 나오는 거죠. 오늘 배우는 뭐뭐다고 해서 이 사람은 한국어 실력이 조금 늘었어요. 그래서 단어하고 문법 공부를 게을리했대요. 괜찮으신가요? 이쪽에 이유가 되는 문장을 이야기해 줄 때 이런 표현을 쓰는 거예요. 자, 계속해서 다음 문장 보면 다른 사람보다 조금 더 능력이 있어요. 그래서 이 사람 뭐 했어요? 잘난 척을 했어요. 근데 옳은 행동이 아니에요 라고 얘기해 주네요. 이 사람 잘난 척한 이유가 앞에 있죠? 다른 사람보다 조금 더 자기가 능력이 있어서 잘난 척했는데 뒤에 옳은 행동이 아니래요. 이렇게 보시면은 뒤에도 공부하면은 안 돼요. 그 다음에 잘난 척하는 거 옳은 행동이 아니에요. 뒤에다 안 된다는 말이 있네요. 그래서 여기에서 포인트. 오늘 그냥 단순하게 이유만 얘기해 주는 게 아니라 이 이유가 말하는 사람의 마음에 들지 않을 때 이쪽 행동이 이래서 이렇게 한 행동이 마음에 들지 않을 때 써주는 문법이에요. 이 선생님은 이 사람이 단어 문법 공부하는 거 마음에 들지 않았어요. 공부를 게을리하는 게. 실력이 조금 늘었다고. 게을리하는 게 마음에 들지 않아서 이 문법을 써서 얘기해 주신 거예요. 자, 이것도요. 잘난 척하는 거 별로 마음에 들지 않고 바람직하지 않은 행동이죠. 그래서 다른 사람보다 조금 더 능력이 있어서 이런 잘난 척하는 것은 옳은 행동이 아니에요 라고 얘기해 줍니다. 자, 그러면은 이것처럼 뒤에 있는 말 있죠? 옳은 행동이 아니에요. 비판하거나 이 앞에 있는 행동을 또는 그렇게 하지 마세요. 안 됩니다. 이렇게 경고하는 말들이 자주 옵니다. 자, 이것 한번 보실까요? 바람직하지 않은 거. 그 친구는요, 자신이 예쁘다고 잘난 척해요.
자, 이거 말하는 사람 어때요? 이 친구가 잘난 척하는 게 마음에 들지 않은 거예요. 자기가 예쁘다고 잘난 척하는 게 마음에 들지 않아서 이런 말을 했고요. 이건 어때요? 내가 조금 예쁘다고 친구들이 질투해요. 친구들이 질투하는 게 이 말하는 사람은 마음에 들지 않은 거죠. 그랬을 때 이 문법을 써서 이렇게 표현해주고 있네요. 자, 그러면 오늘 배우는 니은는다고 흐엉센 선생님과 함께 더 연습해 보시기 바랍니다. Mẫu câu tiếp theo chúng ta học, mẫu câu văn phạm đầu tiên trong cái phần bài 3 này thì các bạn đã học mẫu câu gì nào? Các bạn có mẫu câu là niên hoặc là 는다고. 는다고. Chúng ta đã học câu tường thuật rồi, phải không các bạn? Có nghĩa là câu gián tiếp nói lại một vấn đề gì đấy. Thì đây là một cái mẫu câu thể hiện một cái lời khuyên rằng là đừng có lấy lý do rằng, đừng cho rằng, đừng bảo rằng mà cái như thế nào đó. Có nghĩa là câu sau thì đưa ra một cái lời khuyên các bạn ở vế câu sau. Ví dụ như các bạn thử vận dụng cái mẫu câu này để chuyển cái câu sau thành tiếng Hàn nha. Cứ bảo rằng tiếng Hàn khó mà cứ làm việc khác trong giờ học là không được đâu. Càng khó thì càng phải tập trung chứ. Được không các bạn? Mẫu câu chúng ta thấy là bảo rằng tiếng Hàn khó. Vậy thì nói tiếng Hàn khó mà không có chịu tập trung, không có chịu lo học thì không được, mà chúng ta càng khó thì càng phải tập trung vào giờ học của mình. Các bạn thử nối câu này, các bạn thử viết bằng tiếng Hàn đi. Câu của chúng ta làm ra sẽ là gì ạ? Các bạn làm đúng không? 한국어가 어렵다고. Ở đây phải không các bạn? 어렵다고. 수업 시간에 자고 딴짓하면 안 돼요. 어려울수록 집중해야 하지요. Được không các bạn? Nghĩa là nếu cứ bảo rằng tiếng Hàn khó mà không có chịu tập trung vào giờ học thì không được. Mà càng khó thì càng phải tập trung hơn. Thì chúng ta thấy niên hoặc là 는, 다고 được cộng với một tính từ hoặc một động từ để đưa ra một cái câu nói gián tiếp và đưa ra một lời khuyên ở vế sau. Và bây giờ các bạn sẽ thêm một câu nữa. Bây giờ thì chúng ta sẽ kết hợp, dùng cái mẫu câu này, các bạn kết hợp hai câu chúng ta nêu ra nhé. Ở đây là gì các bạn? 인터넷 게임이 너무 재미있다고 한다. và 그렇게 계속하면 공부 시간이 어디 있어요? Bảo rằng cái trò chơi game, cái trò chơi vi tính vui quá, mà nếu mà cứ chơi mãi như thế thì còn thời gian học ở đâu? Các bạn ghép lại thành câu đi ạ. Đúng rồi, câu chúng ta sẽ ghép ra là gì hả các bạn? 인터넷 게임이 너무 재미있다고. 그렇게 계속하면 공부 시간이 어디에 있어요? Chúng ta sẽ thấy là đưa ra được một lời khuyên. Mặc dù là không có trực tiếp nhưng mà có lời khuyên đây phải không các bạn? Có nghĩa là trò chơi vi tính vui như thế mà cứ chơi mãi thì còn đâu thời gian để học. Đó là nội dung mà chúng ta vừa học về mẫu câu niên hoặc là 는다고, và sau đó là một cái nội dung chúng ta có thể thấy đó là một lời khuyên. Đừng có viện lý do, đừng lấy lý do, đừng cho rằng mà như thế nào đó. Các bạn có thể áp dụng vào những cái mẫu câu này để thực tập các cái phần nói ở phía sau các bạn nha. 여러분 등산 좋아하세요? 한국에는 산이 굉장히 많아서 한국 사람들은 등산을 굉장히 좋아해요. 저도 등산하는 것을 아주 좋아하는데요. 그래서 이번 주말에는 등산을 꼭 갈 거예요. 그런데 주말에 비가 올지도 모른다고요? 그래도 갈 거예요. 비가 와도 갈 거예요. 비가 와도 갈 거예요 보다 조금 더 강조해주는 표현. 오늘의 문법, 비가 오더라도 갈 거예요 입니다. 자, 오늘 이 더라도는요, 와도 하고 비슷하지만은, 만약에 그런 일이 있어도, 그래서 가정할 때의 문법이에요. 오늘, 가정의 더라도인데, 비가 올지 안 올지 몰라요. 만약에 와도 나는 뒤에는 이거하고 앞에 있는 것과 상관없이 뒤에는 꼭 이것을 하겠다라는 말을 할 때 이 문법을 써줄 수가 있습니다. 자, 그러면은, 계속해서 볼게요. 다음 예문. 이번 일에 실패하더라도 좌절하지 말고 용기를 내서 다시 도전해 보세요. 여기 있네요. 실패하더라도. 자, 실패할지 안 할지 몰라요. 누구한테 그런 이야기를 실패할 거야 그런 이야기를 들었어도 그래도 여기에서는요
와 도보다 조금 더 강하게 이야기할 때 쓰는 문법이고요. 그리고 우리가 가정이기 때문에 이쪽에 항상 을 거예요처럼 추측이나 미래의 일을 써줍니다. 과거는 올 수가 없어요. 자, 여기서는요, 뭐뭐 해보세요. 그래도 뭐뭐 해보세요 하는 문장이 나와 있는데, 죄송해요. 들어가서 자기의 의지를 나타내는 말도 자주 나와요. 보면은 앞에는 똑같죠? 이번 일에 실패하더라도 저는요, 포기하지 않고 다시 미래에 대한 의지죠. 도전할 거예요. 라고 했네요. 자, 그러면 오늘 더라도 문법도 후엉센 선생님과 함께 연습해 보시기 바랍니다. Các bạn đã hiểu rõ mẫu câu thứ hai chưa? Mẫu văn phạm thứ hai chúng ta vừa học đó là torado. Torado có nghĩa là gì các bạn? Đây là một mẫu câu mà đưa ra một cái giả định và với cái ý nghĩa là cho dù như thế nào đó thì hãy đưa ra một cái lời khuyên nữa các bạn ha. Hãy thực hiện một điều gì đó ở vế câu sau. Vậy thì cần chú ý đây là một cái giả định, cho nên là ở cái vế câu sau sẽ không dùng với thì quá khứ các bạn nha. Và cái điều này thì chúng ta sẽ so sánh với một cái mẫu câu mà các bạn đã học rồi. Chúng ta có một cái mẫu câu a hoặc o tu các bạn ha. Mẫu câu trước đó là a hoặc là o tu. Các bạn đã học mẫu câu này rồi đúng không? Cho dù như thế nào đó cho dù thế nào đi chăng nữa. Vậy thì khác nhau như thế nào? Như vừa nêu là torado, chúng ta sẽ không dùng với thì quá khứ ở vế sau. Còn a auto thì có thể dùng với thì quá khứ ở vế sau các bạn ạ. Vậy thì các bạn sẽ áp dụng cái sự khác biệt này vào một cái câu luyện tập. Các bạn xem này. 배가 고프더라도 아무거나 먹으면 안 돼요. Cho dù là đói bụng đi chăng nữa nhưng mà cái gì cũng ăn thì không được, phải không ạ? Cho dù đói bụng đi chăng nữa cái gì cũng ăn thì không được. Và một câu nữa, 배가 고파도 밥을 먹지 않았어요. Thì các bạn thấy ở đây có thì quá khứ 았어요, đúng không các bạn? Vậy thì câu đầu tiên chúng ta dùng cái mẫu câu chúng ta vừa học torado, trong khi câu thứ hai chúng ta có một mẫu câu tương tự 고파도, cho dù đói bụng đi chăng nữa nhưng mà tôi đã không có ăn cơm. Vậy thì câu quá khứ không được dùng ở cái mẫu câu đầu tiên. Đó là cái điều mà chúng ta cần phân biệt khi thấy hai cái mẫu câu này. Cho dù thế nào đi chăng nữa, nhưng mà cái thì cái kết hợp với thì nó có khác biệt giữa hai câu này. Các bạn hiểu chưa ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ sang một mẫu câu nữa. Câu ví dụ này các bạn sẽ làm. Các bạn sẽ chuyển sang tiếng Hàn. Thì cái tình huống ở đây là như thế nào? Cho dù công ty có xa hay là lương có hơi ít thì đây là nguyên nhân phải không các bạn? Kết quả thế nào? Thì cũng đừng chuyển chỗ làm liên tục, mà tốt hơn hãy ở một công ty và tích lũy kinh nghiệm cho mình. Một cái tình huống rất là thực đối với các bạn đúng không? Chúng ta làm ở một công ty nào đó, nhưng nếu mà lương thấp hay là công ty hơi xa, chúng ta cứ bảo là ôi ở đây đằng kia cho trả lương cao hơn một tí, hoặc là đằng kia công ty kia gần Sài Gòn hơn một tí, và các bạn cứ liên tục chuyển chỗ làm như thì có tốt không? Vậy thì chúng ta sẽ thử làm câu này thành tiếng Hàn các bạn nha. Mình sẽ chờ các bạn đưa ra cái câu các bạn đã ghép lại được. Lương có hơi ít hay là xa thì câu chúng ta làm ra được là gì ạ? 회사가 멀거나 월급이 조금 적더라도 자고 이직을 하지 말고. Các bạn ha, 한 회사에서 경력을 쌓는 것이 좋아요. Được không các bạn? Cho dù là công ty có 멀거나 월급이 좀 적더라도, chúng ta dùng cấu trúc ở đây là 더라도, và cái câu khuyên ở sau là cho dù như thế thì chúng ta cũng đừng có chuyển công ty liên tục, mà hãy ở tại một công ty và làm cho cái năng lực của mình, tích lũy được cái kinh nghiệm của mình. Đó là cách dùng của 더라도 và một sự phân biệt với cấu trúc của mẫu câu là o hoặc a도. Các bạn đã hiểu rõ được chưa? Và bây giờ các bạn sẽ vận dụng những cái mẫu câu này vào trong phần nói của các bạn ngay sau đây. 네, 오늘 말하기는 57쪽 말하기 연습을 해보겠습니다. 한국어 공부의 어려운 점에 대해서 조언하기에 대한 말하기를 하고 있는데요. 활용 문장 함께 보시죠. 자, 상황은
한국어 조사가 어렵다고 이야기하고 있어요. 우리 아까 단어에서도 배웠죠? 을을, 이가 이런 건데 그래서 이 사람은 어떤 행동을 했냐면 어떤 조사를 써야 할지 헷갈린다고 해요. 헷갈리다는 뭐가 뭔지 잘 모를 때, 그럴 때 헷갈리다라는 표현을 합니다. 그래서 자꾸 조사를 빼고 이야기를 한다고 합니다. 그래서 조언을 해주고 있어요. 그러면 한국말 정확하게 할 수가 없어요. 그래서 조언을 들은 후에 하게 된 생각은 알겠습니다. 조사를 빠뜨리지 않고 이야기하도록 노력해야겠습니다. 자, 오늘 배운 문법 여러분 기억나시나요? 뭐뭐 한 다고가 있었고요. 그 다음에 뭐뭐 더라도가 있었죠. 자, 앞에 어떤 이유가 있어서 그래서 이런 행동하면 안 돼요 라는 문법이었어요. 어디에 들어가면 좋을까요? 조사가 어렵다고, 헷갈린다고, 그렇게 하면은 정확하게 할 수 없다. 여기 들어갈 수 있고요. 그 다음에 조언을 들은 후에 하게 된 생각. 그래서 어렵다. 그래도 빠뜨리지 않고 이야기할게요. 이 부분에 들어갈 수 있겠네요. 자, 그러면은 대화문 한번 들어보면서 문법 확인해 보시기 바랍니다. 한국말을 공부할 때 뭐가 제일 어려워요? 한국말은 조사가 제일 어려워요. 그래서 어떤 조사를 써야 할지 헷갈리니까 자꾸 조사를 빼고 이야기를 하게 돼요. 그래요? 하지만 헷갈린다고 조사를 빼고 이야기를 하면 한국말을 정확하게 할 수가 없어요. 듣고 보니 그렇네요. 조사가 어렵더라도 빠뜨리지 않고 이야기하도록 노력해야겠어요. 네, 잘 들으셨나요? 어느 부분에서 오늘 배운 문법들이 활용되었는지 그러면 같이 한번 볼게요. 한국말을 공부할 때 뭐가 제일 어려워요? 물어보니까 한국말은 조사 있었죠? 조사가 제일 어려워요. 그래서 어떤 행동을 했어요? 어떤 조사를 써야 할지 헷갈리니까 자꾸 조사를 빼고 이야기하게 돼요. 조언을 하네요. 그래요? 하지만 우리 오늘 배운 문법이죠? 헷갈린다고 그래서 조사를 빼고 이야기를 하면 어때요? 이쪽 한국말을 정확하게 할 수가 없어요. 듣고 보니 그러네요. 조사가 어렵더라도 우리 가정에서 그래도 빠뜨리지 않고 이야기하도록 노력해야겠어요. 이 부분에서 문법을 써주었습니다. 여러분 그럼 지금 이 대화문 다시 한번 듣고 확인해 보세요. 한국말을 공부할 때 뭐가 제일 어려워요? 한국말은 조사가 제일 어려워요. 그래서 어떤 조사를 써야 할지 헷갈리니까 자꾸 조사를 빼고 이야기를 하게 돼요. 그래요? 하지만 헷갈린다고 조사를 빼고 이야기를 하면 한국말을 정확하게 할 수가 없어요. 듣고 보니 그렇네요. 조사가 어렵더라도 빠뜨리지 않고 이야기하도록 노력해야겠어요. 네, 잘 확인해 보셨나요? 그럼 계속해서 그 밑에 연습 문제, 활용 문장을 보고 연습해 보겠습니다. 자, 이번 상황은요, 한국어 발음이 어렵다고 해요. 그래서 A가 말하네요. 한국말을 공부할 때 뭐가 제일 어려워요? 하니까 한국말은 발음이 제일 어려워요. 그래서 어떤 행동을 했어요? 그죠? 어떤 발음은 정확하게 발음하기가 어려우니까 대충 발음해요. 그렇게 돼요. 그래서 A가 조언해 주죠. 그래요. 하지만 어떻다고? 그죠? 발음이 어렵다고. 어떻게 하면 안 돼요? 대충 발음하면 이렇게 되는 거죠. 잘못된 발음을 고치기가 어려워져요. 듣고 보니 그러네요. 그래서 뭐뭐더라도 발음이 어렵더라도 이렇게 하는 거죠. 정확하게 발음하도록 신경을 써야겠어요 하고 각오를 이야기했습니다. 자, 그러면은 이 대화문 선생님하고 같이 연습해 볼까요? 제가 A를 할 테니까 여러분이 B를 이야기해 주세요. 한국말을 공부할 때 뭐가 제일 어려워요? 그래요? 하지만 어렵다고 대충 발음하면 잘못된 발음을 고치기가 어려워져요.
네, 잘하셨습니다. Xong qua 읽기 부분입니다. Hôm nay chúng ta sẽ học phần đọc của bài 3 các bạn nha. Vậy thì bài 3 chúng ta sẽ đọc cái gì? Các bạn xem, đây là một cái đoạn đầu của cái bài đọc. Vậy thì trước khi bắt đầu cái đoạn đọc này thì chúng ta sẽ xem là chúng ta sẽ đọc một cái loại hình văn viết. Và các bạn chú ý là chúng ta sẽ tìm ra cấu trúc của loại hình văn này để khi mà các bạn làm môn viết thì các bạn có thể ứng dụng vào được. Ở đây chúng ta sẽ làm quen với một loại hình văn, đó là 주장하는 글. Các bạn thấy đúng không ạ? 주장, chúng ta có 주장하다. Vậy thì loại hình văn viết chúng ta sẽ có đây là 주장하는 글. 주장하는 글. Này, là một loại hình văn viết với một cái 주장. 주장 là gì các bạn? Là nếu mà chúng ta dịch cho dễ nhớ thì chúng ta dịch là một cái chủ trương hay một cái lập trường nào đó, và cái bài viết đưa ra cái chủ trương đó. Vậy thì cái bài viết đưa ra một cái lập trường hay một cái ý kiến các bạn ha, một cái ý kiến của mình về một vấn đề nào đó. Vậy thì các bạn sẽ thấy ở đây chúng ta có cái nội dung đầu tiên của cái đoạn này. Vậy thì với một cái nội dung mà đưa ra một cái chu trang, một cái ý nào đó thì trước nhất các bạn có thể có một cái nội dung là chúng ta gọi là 자기 주장. 나와 반대되는 주장 제기. Ở đây thì hoặc là đưa ra cái lập trường của mình, đưa ra cái điều mình cái ý kiến của mình trước, xong rồi các bạn có thể đưa ra một cái ý kiến của cái phía phản đối để rồi chúng ta bảo vệ cho cái ý kiến của mình và khẳng định lại cái ý kiến của mình. Đó là cái mẫu câu thường thấy các bạn nha. Hoặc là đưa ra lập trường của mình trước, hoặc là đưa ra lập trường của đối phương trước, sau đó khẳng định lại lập trường của mình và đưa ra những lý do. Các bạn đưa ra những cái lý do để khẳng định lập trường của mình và cuối cùng là các bạn kết thúc lại cái lập trường của mình. Vậy thì ở đây chúng ta thấy cái đoạn đầu tiên đã đưa ra 나와 반대되는 주장 제기, là đưa ra cái lý do trái ngược với mình. Vậy thì lý do ở đây là gì các bạn? Cái điều trái ngược với mình là vấn đề học tiếng gì các bạn? Học tiếng Hán, 한자 배우기. Các bạn tìm ra xem học tiếng Hán ở đâu ạ? 외국인 학습자들이 한자. Vấn đề chính là chúng ta sẽ thấy là 한자를 배워야 하느냐 하는 질문에, nghĩa là với cái vấn đề đưa ra là người nước ngoài học tiếng Hàn thì có cần học tiếng Hán hay không, thì có nhiều người đã 부정적인 의견, có cái ý kiến phủ nhận, phủ định, nghĩa là không đồng ý việc học tiếng Hán. Với các bạn thì tiếng Hán có không? Và các bạn có muốn học tiếng Hán không? Có nghĩa là các bạn đưa ra ý kiến của mình ở đây. Vậy thì 제일 먼저 한자는 한국어가 아니라 중국의 문자이고, đây là lý do là 중국의 문자. Rồi lại thêm một cái lý do nữa là 둘째로 외국인은 학습자가 한국어를 배우는 것도 어려운데, nghĩa là mặc người nước ngoài học tiếng Hàn đã khó rồi mà còn bắt học thêm tiếng Hán nữa thì nó quá khó đi. Cho nên là nhiều người cho rằng cái việc học tiếng Hán là không có tốt hay không có phù hợp cho cái người nước ngoài học tiếng Hàn. 그 이유이다, có nghĩa là đây là những cái lý do để thấy rằng cái việc học tiếng Hán rất là khó. Và chúng ta sẽ sang một cái đoạn tiếp theo các bạn ha. Cái đoạn đầu tiên, cái thao tác đầu tiên là đưa ra cái lập trường phản lại với mình. Và cái đoạn thứ hai chúng ta sẽ thấy 그러나. Các bạn nhìn thấy đây là gì? 그러나, những cái liên từ như thế để kết hợp nối các cái đoạn với nhau các bạn nha. 그러나, nhưng mà thì cái nội dung này mới đưa ra 나의 주장. Cái lập trường hay cái lý do, cái nhận định của tôi là như thế nào. Nhưng mà đối với tôi thì tôi nghĩ như thế này. Các bạn thấy nghĩ như thế nào nè? 한다고 생각하는 이유가 다음과 같습니다. Như là cái lý do mà tôi nghĩ rằng phải học tiếng Hán, người nước ngoài phải học tiếng Hán đó là với những cái lý do như thế này. Thì ở dưới này các bạn sẽ thấy có các lý do. Khi mà đưa ra một cái nhận định hay một cái ý kiến của mình thì để bảo vệ cho cái nhận định hay cái ý kiến này, các bạn sẽ đưa ra các lý do phù hợp mà nó bảo đảm tính logic để chúng ta thuyết phục được cái người nghe, để bảo vệ cho cái chu răng của mình các bạn nha. Vậy thì lý do đầu tiên là gì? Các bạn thấy có những con số này là 어휘의 70% đến 70% từ là có nghĩa từ gốc Hán. Rồi một cái liên từ nữa là các bạn 또한, nghĩa là một cái bổ sung nữa đúng không các bạn?
한자를 알면 한국어 어휘를 더 쉽게. Với các bạn thì sao ạ? Câu này nó nói nghĩa gì? Nếu mà biết tiếng Hán thì 어휘를 더 쉽게. Các bạn học tiếng từ vựng tiếng Hàn có dễ hơn không khi mà các bạn biết đó là các từ gốc Hán? Đúng phải không các bạn? Đúng rồi, có nghĩa là đây là cái lý do đầu tiên. Thứ nhất là nó rất là nhiều, chiếm rất là nhiều trong tiếng Hàn, trong từ vựng của tiếng Hàn. Và thứ hai là nếu mà biết tiếng Hán thì chúng ta có thể dễ dàng đoán ra được cái nghĩa của cái từ ngữ đó. Đây là lý do thứ nhất. Vậy thì lý do thứ hai là gì? Các bạn sẽ sang lý do thứ hai xem. Lý do thứ hai ở đây các bạn sẽ thấy là 둘째. Các bạn thấy chưa, nãy là chúng ta có 첫째, là lý do thứ nhất, 둘째. Vậy thì 한자어를 để các bạn sẽ đọc cái đoạn này để tìm ra xem cái lý do thứ hai là gì. Lý do thứ hai được nêu ra 두 번째 이유 đó là nếu mà không biết tiếng Hàn thì chúng ta sẽ như thế nào. Và ngoài ra thì là để cho cái lý do này nó thuyết phục thì các bạn có thể đưa ra những cái ví dụ các bạn ha. 예컨대 có nghĩa là 예를 들어, 예를 들면, ví dụ như là 남대문 시장과 남대문 시장의 시장 là một cái, trong cái chữ 남대문 시장 chúng ta có chữ 시장 và chúng ta có một cái nghĩa khác nữa là chúng ta có chữ 시장 có nhiều nghĩa các bạn. Gì thì 남대문 시장, trong 시장 thì chúng ta có nghĩa là gì? Và 장소, như vậy thì cái nghĩa của từ 시장 trong 장소 này với lại 시장, 서울 시장 các bạn ha. Đây là giống như là cái chợ, cái thị trường, trong khi Seoul 시장 là một cái nghĩa hoàn toàn khác nhưng mà âm thì hoàn toàn giống nhau các bạn ha. Thì những cái chữ đồng âm các bạn tìm xem, đó là những cái đồng y những từ đồng âm mà khác nghĩa này nó có rất nhiều. Ví dụ như đây chúng ta sẽ tìm xem 시장, 남대문 시장 với lại Seoul 시장 này thì nó khác nhau như thế nào. Nếu các bạn không biết từ gốc Hán thì các bạn sẽ rất khó để tìm ra cái sự phân biệt này. Chính vì thế lý do thứ hai để chúng ta phải học tiếng Hán là như vậy. Và lý do thứ ba các bạn nhá, lý do thứ ba 마지막으로. Các bạn thấy nãy là 첫째, 둘째 và bây giờ là 마지막으로. Và cuối cùng là cái lý do cuối cùng là như thế nào các bạn? Những cái từ 글말, nghĩa là những cái trong văn viết của tiếng Hàn thì dùng rất là nhiều cái từ Hán, nghĩa là những cái 격식을 갖춘 말, những cái từ mà trang trọng, những cái từ dùng trong văn viết thì nó sẽ, và đặc biệt ở cấp độ như các bạn có nghĩa là 고급 표현 nè, là dùng rất là nhiều từ Hán. Chính vì thế không có cái cách nào khác hơn là chúng ta phải biết từ Hán thật nhiều để các bạn có thể đọc, các bạn có thể viết được những cái biểu hiện cao cấp, các cái biểu hiện mà phù hợp với cái cấp độ của mình. Đó là cái lý do thứ ba của việc chúng ta phải học từ Hán, đúng không các bạn? Vậy thì các bạn sẽ thấy được rằng ở cái nội dung này thì chúng ta có đến ba cái lý do nêu ra. Và như vậy cái lập trường của chúng ta sau ba cái lý do này mà chúng ta đã nêu ra trước đấy là gì? Là người nước ngoài học tiếng Hàn thì rất cần thiết phải học tiếng Hán, đúng không các bạn? Cho nên câu kết của tôi rằng 따라서, chính vì vậy 한자 교육은 학습에 부담이 되더라도, các bạn gặp lại cái cấu trúc hồi nãy chúng ta vừa học phải không ạ? Cho dù là cái việc học tiếng Hán nó có trở nên khó, nó có trở nên rất là nặng với người nước ngoài, nhưng mà vẫn rất cần thiết các bạn ha, 반드시, vẫn rất cần thiết để cho chúng ta học. Và cái lập trường cuối cùng của các bạn được khẳng định là 필요하다고 생각한다. Vậy thì chúng ta sẽ có 주장은 강조하고 마무리. Đây là cái đoạn cuối cùng và chúng ta kết thúc cái 주장. Các bạn xem rõ cái cấu trúc này và chúng ta sẽ ứng dụng vào phần viết. Các bạn sẽ viết các cái loại văn mà đưa ra cái ý kiến của mình. Được không các bạn? 네, 오늘의 쓰기는 교재 67쪽에 설명문 쓰기를 해볼 건데요. 한글의 그 특징에 관한 설명문 쓰기를 바탕으로 해서 오늘 여러분들은 이제 베트남 문자에 대한 설명문 쓰기를 해보려고 합니다. 그래서 먼저 구성을 이렇게 세 개로 나누어 보았어요. 먼저 베트남 문자에 대해서 이 부분에 대해서는 뭐 명칭이라든지 역사를 소개해 주시면 좋을 것 같고요. 그리고 베트남 문자의 구성, 무엇으로 구성되어 있다.
그리고 마지막으로 문자의 특징, 장점이나 특징을 이곳에서 이야기해 주시면 좋을 것 같습니다. 이런 구성과 또 활용 표현을 바탕으로 글쓰기를 해보겠습니다. 자, 오늘의 글쓰기 예문은 한글의 특징에 대한 설명문입니다. 먼저 한글의 명칭과 역사를 이야기해주고 있는데, 자, 한국어를 표기하는 문자는 한글이다. 그래서 명칭을 얘기했죠. 누가 만들었어요? 세종대왕이 만들었죠. 그래서 1443년에 창제하여 새로운 것을 만드는 거 창제해서, 그리고 46년에 반포했대요. 많은 사람들에게 널리 알리는 것을 우리 반포하다라고 합니다. 자, 그래서 원래 이름은요, 이름이 바뀌었어요. 훈민정음이었는데, 근데 나중에 이제 한글이라는 이름이 바뀌었고요. 훈민정음은 백성을 가르치는 바른 소리라는 뜻이고, 그 전에는 중국에 한자를 써서 기록을 했었다라는 내용이 나오네요. 계속해서 그렇지만 한국어는 중국어하고 달랐기 때문에 굉장히 불편한 점이 많았어요. 그래서 이것을 안타깝게 여긴 세종대왕이 학자들하고 함께 만든 문자가 훈민정음이었고요. 그런데 한글로 불리기 시작한 것은 나중에 1910년대 초부터이며, 또 한글의 뜻도 자세하게 설명해 주고 있어요. 이 부분에 한국의 글자라는 뜻도 있고, 또는 크고 바른 글, 이 한이라는 뜻이 크다, 바르다라는 뜻이 들어있어서 순수한 고유어로, 그래서 크고 바른 글이라는 뜻도 함께 있다. 명칭, 역사에 대한 이야기를 해주고 있습니다. 자, 두 번째로는 구성을 설명하고 있는데요. 여러분 한글 배우실 때 다 하셨던 거죠. 자음과 모음으로 구성되어 있어요. 그래서 자음 17자, 모음 11자로 처음에는 모두 28자였어요. 그런데 중간에 없어진 글자들이 있어요. 여러분 여기 잘 보시면은 이런 글자, 세모 모양 우리 안 쓰고 있죠. 이런 거라든지 이렇게 우리가 이응 위에 이렇게 동그라미 이렇게 넣은 거 옛 이응이라고 하거든요. 그리고 여린 히읗이라고 해서 이런 글자들 지금 없어진 글자들이죠. 이런 것도 소개해주고 있습니다. 자, 그리고 이제 아까 자음과 모음은 이런 글자들이 있는데, 여기서도 지금 쓰지 않는 것들이 있어요. 이거 그냥 점으로 이렇게 된 것 있죠? 이것은 모음이 쓰이지 않아서 지금은 자음 14자와 모음 10자, 이렇게 24자로 구성되어 있다, 이렇게 쓰인다 라는 설명을 해줬어요. 자, 다음으로는 세 번째는 특징에 대해서 이야기하고 있는데요. 한글은 어떤 문자냐? 발음, 소리를 나타내는 표음 문자라고 해요. 그래서 소리의 특성과 관련이 있다. 그래서 자음, 모음을 결합해서 다양한 음절을 표현할 수 있어서 또 누구든지 쉽게 배워서 사용할 수 있다는 장점이 있다. 그래서 한글의 특징, 장점을 이야기해 주었습니다. 자, 여러분도 오늘 배운 구성과 또 이런 활용 문장들로 해서 베트남 문자의 특징이라는 설명문을 잘 구성해 보시기 바랍니다. 한국의 문화탐방, 한국의 과학유산. 먼저 거북선으로 하여금 측노선 밑을 치고 들어가 용의 입으로 현자 철환을 지속게 하고, 또 천자, 지자 철환과 대장군전을 쏘아 그 배를 깨트리자. 뒤따르고 있던 여러 전선들도 철환과 화살을 그대로 쏘았다. 그리고 임진왜란을 한국의 승리로 이끌었습니다. 거북선은 한국의 뛰어난 과학유산 중에서 가장 대표적인 것으로 1592년 이순신 장군에 의해 만들어졌습니다. 그리고 일본의 침략으로부터 조선을 구해 과학적인 의의뿐만 아니라 역사적으로도 매우 의의 있는 발명품입니다. 근대 침략이 있기 전 가장 정확한 조선 최대의 실측지도 대동여지도, 세계에서도 그 유래를 찾아보기 힘들 정도로 산맥과 하천의 흐름을 잘 표현했다는 평가를 받았습니다. 김정호 선생은 나라를 지키고 바르게 다스리겠다는 일념으로 지리와 지형을 정확히 파악하여 아주 귀중한 과학적 문화유산을 남겼습니다. 1400년부터 1859년까지 서울에만 172회의 홍수가 있었을 정도로 물난리는 한국의 커다란 문제였습니다. 그래서 조선의 세종대왕은 비를 과학적으로 정확하게 측정하고자 1441년 측우기를 만들었습니다.
유럽에서는 1600년대 이후에야 치구기를 이용했다고 하니 이보다 200년 앞선 조선의 치구기는 세계 최초의 기상 관측 장비라고 할 수 있습니다. 여러분의 나라에는 어떤 과학유산이 있나요? 네, 여러분 3과 잘 배워보셨나요? 한국어와 사회 주제로 우리가 한국어의 문법, 한국어의 어휘, 여러 가지 어휘들을 배웠고 또 문법 부분에서는 는다고 그리고 더라도 그 부분은 배웠지요. 네, 그리고 일기에서는 흐엉센 선생님과 한국어 학습에서 그 한자 학습에 대한 주장하는 글쓰기를 같이 해봤고요. 또 저하고 쓰기 시간에는 한글이라는 문자의 특성에 대해서도 함께 알아봤습니다. 예, 한국어를 배우고 있는 우리 학생들에게 한국어를 더 깊이 이해할 수 있는 기회가 되었으면 합니다. 네. 자, 한글에 대한 더 자세한 이야기는 우리 교재 69쪽 문화일기에도 자세히 나와 있으니까 한번 읽어보시기 바랍니다. 그럼 저희가 다음 시간은 다시 뵙겠습니다. 안녕히 계세요.